must achieve complete enlightenment, and for that purpose, we will practice the path of Bodhisattva. Vì lợi ích của tất cả chúng sanh, vì mục tiêu là muốn thành Phật đạo, và lý do đó cho nên mình thực hành con đường Bồ Tát đạo. And of course, the practices of Bodhisattvas, they are taught in so many sutras and even in tantras, and they are also taught a lot in the writings of masters from many different countries. Cái phương pháp tu tập của Bồ Tát đạo thì được giảng dạy trong rất là nhiều kinh điển và được giảng dạy bởi tất cả các vị đạo sư ở nhiều nước khác nhau. But here we are going to refer to the writings of great Acharya Shantideva. Nhưng mà ở đây thì mình lại nhấn mạnh đến ngài Asale Tịch Thiên. You call it Asale? Yep. All right. As you may remember what kind of person he was. Mình có thể nhớ lại là ngài là người như thế nào. Anyway, I use the past tense was because when you talk ordinarily, you have to talk as if Shantideva is gone now, is dead. Thầy sử dụng động từ quá khứ, tại vì khi mà nói về ngài Tịch Thiên thì mình phải nói theo cái kiểu là ngài đã mất rồi, ngài đã tịch rồi trong quá khứ. When we talk about the Buddha, we have to say something like he lived 2,500 or 3,000 years ago, like that. Khi mà mình nói tới Đức Phật thì mình nói tới Đức Phật khoảng 2.500 năm hoặc là 3.000 năm về trước. That's not because that is the reality. Đó không phải là tại vì nó là sự thật. That's only because that's how we ordinary human beings experience. Mà nó tại vì là cái đó là cái cách mà những người bình thường như mình cảm nhận được. To realize masters, Shakyamuni is still sitting under the Bodhi tree. Đối với tất cả các vị mà đạo sư mà đã chứng quả đó, thì các vị vẫn thấy được Đức Phật Thích Ca Mâu Ni vẫn còn ngồi dưới cái cội Bồ đề. Buddha is beyond birth and death. Đức Phật vượt qua khỏi sinh và tử. And Shantideva too is beyond birth and death. Và ngài Tịch Thiên cũng vậy, ngài đã vượt qua khỏi sinh và tử. Because he is a great Bodhisattva. Tại vì ngài là một vị Bồ Tát vĩ đại. And then what I want to say with this is not to philosophize it, but to make it simple and say that if we, with one-pointed devotion, admire the teaching of Shantideva, follow or wish to follow this, and really pray, it is possible to receive the blessing of Shantideva even in these days. Thầy không nói ra để mà triết lý hóa những gì thầy nói, mà thầy muốn nhấn mạnh cho mình biết là nếu mà mình tu tập bộ lượng này và mình thích thú bộ lượng này thì nó rất là có khả năng là mình sẽ nhận được sự gia trì của ngài và Tịch Thiên.
There have been many instances when the Tibetan masters have actually seen Shantideva. Có rất là nhiều câu chuyện về một số vị đạo sư người Tây Tạng đã gặp được Ngài Tịch Thiên. Hundreds of years after he passed away. Cả trăm năm sau khi Ngài Tịch Thiên đã tịch. When the great Sakyapandita became ill, Shantideva, Nagarjuna, they all appeared in front of him and requested him to live long for the sake of sentient beings. Khi mà Ngài Đại trí giả Sakka đó, thì Sakyapandita đó, thì khi mà Ngài bệnh đó, thì Ngài Long Thọ, Ngài Tịch Thiên có hiện ra trước Ngài và cầu cho Ngài được trường thọ vì lợi ích của chúng sanh. So please don't treat it like a writing of someone who is dead and is no longer there. Cho nên mình đừng có đối xử cái bộ luận này giống như là một bộ sách mà được viết bởi một người đã chết rồi, đã mất tịch rồi và không còn hiện hữu ở thế gian này nữa. And of course, mostly we are followers of Shakyamuni Buddha, and that sort of the appearance of the body, speech, and mind of the Buddha should be on our mind again and again, most of the time, if possible. Và hơn nữa, mình là tín đồ theo Đức Phật Thích Ca Mâu Ni. Cái sự hiện diện của thân khẩu ý của Đức Phật luôn luôn nằm ở trong tâm mình, lặp đi lặp lại. So we're studying Bodhisattvacharyavatara, and these texts have 10 chapters, as you remember, and right now we are in the 4th chapter, around the end of the 4th chapter. Mình học bộ luận Nhập Bồ Tát Hạnh và bộ luận này có 10 chương, thì mình đang ở chương thứ 4 và mình đang ở phần cuối của chương thứ 4. Yes, now we will begin from where we left off last time in the 4th chapter. I think today we start from the 44th stanza. 43rd. 43rd? Yep. Oh, I thought we finished the 43rd. Okay. No, we finished 41 and 42. Wonderful. So this chapter is called, it's called Payuba. Payuba is translated as carefulness here in the text. Translation. Chương 4 này là cái tựa đề của chương 4 này là cẩn thận trọng. So in the previous chapter, we take bodhicitta. Ở chương trước thì mình đã có nhận giới Bồ Đề tâm. So after taking bodhicitta, now bodhicitta is presented to us as something extremely rare and something extremely precious. Thì ở những chương trước thì có nhắc đến là Bồ Đề tâm á, nó rất là hiếm và rất là quý giá. And so obviously, as everything that is extremely rare and extremely precious, it needs to be protected. Và đối với những cái gì mà nó hiếm và nó quý giá đó, thì thường là mình phải bảo vệ nó. And like everything that is extremely rare and extremely precious, there are thieves and robbers that want to take it away from you. Thì đối với những vật mà quý và hiếm á, thì thường á, là có kẻ trộm,
kẻ cướp thường muốn cướp đoạt nó từ mình. Shantideva says it is the enemy, the real enemy that has been our enemy for all lifetimes. There hasn't even been one lifetime in the past where this enemy has not harmed us. Ngài Từ Thiên nói là cái kẻ thù lớn nhất của mình á, kẻ thù mà trong tất cả của kiếp của mình á, thì kẻ thù đó không có một kẻ thù nào khác á, chính kẻ thù đó là người hại mình. That's something to think about, that this enemy has harmed me all the time. Và đó là cái điều mà mình cần phải tư duy về nó. Cái kẻ thù này luôn luôn hại mình, lúc nào cũng hại mình. And Shantideva says these are the afflictions within ourselves. Và Ngài Từ Thiên nói kẻ thù đó là phiền não ở trong mình. Our ignorance, our aggression, and our desire, mainly these three. Cái tâm si của mình, tâm sân của mình và tâm tham của mình. So it's simple. Nói ba cái thứ đó. So it's simple. We cannot protect bodhicitta when we don't know how. That's ignorance. We cannot protect bodhicitta when we are completely obsessed with the other objects that we want to have. That's desire. Mình không có thể bảo vệ bồ đề tâm mình nếu như mà mình không biết cách bảo vệ nó như thế nào. Đó là si. Mình không thể bảo vệ bồ đề tâm mình khi mà mình có một cái tâm đắm nhiễm vào trong một vật thể gì đó. Đó là tham. I think the woman at the shirt shop fooled me. This looks like a 50-year-old fat man's shirt. Thầy nói là cái người phụ nữ bán áo cho thầy á đã gạt thầy cái áo nó nhìn giống như là áo cho người 50 tuổi mập 50 tuổi. What is this? What is this? This is too big. Nó bự quá, cái áo bự quá mà nó vừa biểu già mà vừa số lớn luôn. Nga say you will be old. Yes, I know. That's what I thought too. Just 15 more years and then I become 50-year-old. 15 năm nữa thầy sẽ 50 tuổi. And then it's aggression. Và tâm sân hận. Oh, this one is so. When it comes, it completely take over our mind. Khi mà nó đến, nó hoàn toàn chiếm hữu tâm trí của mình. What bodhicitta? What practice? Gone. Completely gone. Bồ đề tâm là cái gì? Tu tập là cái gì? Tất cả mọi thứ đều biến mất. Very difficult. Rất là khó. And together with these, anger, ignorance, desire, comes all the side afflictions like arrogance, pride. Yes, what is it? Jealousy, wanting to have what others have, not wanting to give others, miserliness. All these come when you have these 3-4. Và đối với ba cái đó thì khi mà nó tập trung lại với nhau và kế bên nó là tâm kiêu mạn, tâm tự cao, tâm ganh tị
muốn có được những cái gì người khác có, và tâm bỏng sẻn là không có cho những gì người khác cần. Thì bốn cái đó nó sẽ tập trung lại với nhau ở một bên của ba tâm phiền não kia. These are like, you know, when people make colors, you have basic sort of natural colors, and then you could make new colors by mixing them. So the main, our natural sort of colors of affliction is these three, but then you mix them, then you get all the others. Thì nó ví dụ giống như là nếu mà mình biết chọn màu á, thì mình sẽ có cái màu nguyên bản của nó, và mình chọn hai cái màu nó với nhau hoặc là ba màu với nhau thì nó sẽ ra một cái màu khác. Thì nguyên bản thể của nó là ba cái tham sân si, rồi xong rồi cái mình trộn lộn với nó với nhau thì nó sinh ra bốn cái tâm kia. So Shantideva says, when you are distracted by afflictions, you cannot protect bodhicitta. So this whole chapter is dedicated to that. That this and the next chapters will be to not get overpowered by afflictions. Cho nên Ngài Từ Thiên nói là nếu mà mình bị phân tâm bởi phiền não á, if we get distracted by this affliction and what? If we get distracted by the afflictions, then it's not possible to protect bodhicitta. Và nó không có thể nào mà mình bảo vệ được Bồ Đề Tâm. Cho nên trong cái chương 4 và chương 5 á, thì Ngài sẽ nói chuyên về bảo vệ Bồ Đề Tâm và làm sao để mà mình không có bị phiền não nó chiếm đoạt mình. Yeah. We will starve the bodhicitta within us. Mình sẽ bắt đầu Bồ Đề Tâm bên trong mình. It needs, first of all, it needs you to be aware, not get distracted. Việc đầu tiên là mình phải bắt buộc mình phải làm là mình bắt đầu bằng sự cẩn trọng mà không bị tán tâm. It needs the food of hearing, contemplation, and meditation. Nó cần được sự nuôi dưỡng bằng thức ăn như là nghe pháp, tư duy về pháp và thiền định về pháp. Maybe this is easier to say like this. It needs the food of devotion, compassion, you know. Có thể nói một cách đơn giản hơn là nó cần nuôi dưỡng bởi tín tâm và từ bi. And of course, when you're consumed by rage, anger, when you're consumed by desire, and you day and night you think about the person you love or things that you want to have or things that you love, bodhicitta starves away slowly. Khi mà mình bị chiếm hữu bởi tâm sân hận hoặc là mình chiếm hữu bởi tâm tham á, mình lúc nào mình cũng nghĩ tới người thương mình hay là người mà mình thương, rồi từ từ á, thì tâm Bồ Đề Tâm nó sẽ rời xa mình từ từ. You don't believe me? Look at yourself when you are completely carried by mundane things, you know. You will feel like you're going further and further and further from bodhicitta. And then after many days, once, maybe because of something happened, or maybe because you just got a chance and where you really try to generate bodhicitta, when you really generate compassion or devotion to Buddha, you will really feel like you are feeding a dying person. You know, you understand? It's like waking up again. Nếu mà các bạn không tin tôi á, thì các bạn có thể thử là khi mà mình bị lôi cuốn theo những cái công việc thế gian hàng ngày á,
Rồi một vài ngày sau đó, bắt đầu mình có cơ hội mình phát khởi Bồ Đề Tâm lại á, thì mình phát khởi Bồ Đề Tâm giống như là nó sẽ khó, giống như là mình đang đút thức ăn cho người mà đang chuẩn bị chết vậy đó. Thì Bồ Đề Tâm nó kiệt sức như vậy. Yeah. So he says, this shall be my all-consuming passion. Filled with rancor, I will wage my war. Defilement of this kind will halt defilement, and for this reason it shall not be spurned. Như chiến sĩ hờn căm quyết chiến thắng tất cả, tôi giữ một say mê diệt ái dục đến cùng. I think our translation is a little bit different. Okay. It says like the soldier in the war want to defeat the enemy or the enemy. I also want to defeat the desire. The first two lines say something like that. Then there is second two lines. Anyway, meaning, okay, if I'm going to get angry, if I'm going to blame somebody, if I'm going to get angry, then I'm going to get angry at the defilements. Câu đầu là giống như khi mà mình sân hận á, mà mình muốn sân hận lên á, mình muốn giận á, thì thay vì giận kiếm một người nào đó để mà mình giận, thì mình sẽ giận tâm phiền não. If I'm going to fight, if I'm going to argue, I'm going to fight with my own afflictions. Nếu mà mình muốn đánh lộn á, mình muốn cãi lộn á, thì mình cãi lộn với lại cái phiền não của bản thân mình. It may look similar when you get angry at others or when you get angry at your own affliction, but they are not the same. Nó có thể tương tự như khi mà mình sân hận với người khác, nhưng mà đối với sân hận bản thân mình, sân hận với lại phiền não của bản thân mình thì nó lại khác. For this type of anger will destroy afflictions. Bởi vì cái tâm sân hận này nó sẽ phá hủy đi cái tâm phiền não kia. You know, getting really yeah. So basically it's diligence. You know, you are becoming diligent. Đại khái nghĩa là mình sẽ trở nên tinh tấn, và mình rất là tinh tấn. You are pushing yourself harder. Mình đẩy mình đến một cái việc khó khăn hơn. The next stanza. Thà tôi bị thiêu đốt, bị môi ruột chặt đầu, nhưng biết không phục, giặc ái dục vào tàn. Better if I perish in the fire, better that my head be severed from my body, than ever I should serve or reverence my mortal enemy's defiled emotions. Yeah. Now, this type of proclamation, you know, don't be scared by this. Thì cái cách mà tuyên bố như vậy á,
thì mình đừng có sợ hãi với nó. Yeah. Because people think, while they're reading this, they think, okay, this is too extreme, you know, this is too strong for me. Tại vì có những người họ đọc vô họ thấy những cái câu tuyên bố của Ngài như vậy thì họ bị sợ hãi, tại vì họ thấy là nó hơi quá mạnh. You know, people like me, when I read this, I feel like, yeah, but this is for someone like Shantideva who can do it. How can I do this? You know, like that. Thì ví dụ như khi mà thầy đọc đoạn này thì thầy thấy cái câu này giống như là cho Ngài Thích Thiên chứ không phải là cho những người như thầy. Làm sao những người như thầy có thể làm được? That is a problem. Đó là vấn đề. Because the truth is, if you want to become complete enlightened Buddha, there is no other way. This is it. Tại vì sự thật là nếu mà mình muốn trở thành Phật, mình muốn hoàn toàn giác ngộ, thì đây là con đường duy nhất và cái cách duy nhất, không có một cách khác thứ hai. Actually, even after you destroy afflictions, you still don't become Buddha. You still have a long way to go. Và ngay cả khi mà mình diệt hết tất cả phiền não rồi thì mình cũng chưa đạt được thành Phật quả, nó còn một con đường dài để mà mình đi. So when you manage to destroy your anger, affliction, and this type of ignorance, you're still far, far from Buddhahood, long way to go. Ngay cả khi mà mình đã diệt được tâm sân hận, tâm tham, tâm si, thì tâm si thể loại này nha, tại vì nó còn một tâm si khác vi tế hơn của Bồ Tát nữa, thì đến Phật quả thì nó còn một con đường rất là dài. So recite and hope and wish that maybe in this life, maybe in the next life, I must be able to do like this. Cho nên mình hãy trì tụng như vậy, mình phải niệm như vậy là trong đời này hoặc là đời sau, mình mong cầu là mình có thể làm được như trong cái câu 44 này. Yes, it says, whether I am burned, whether I am killed, whether I am killed by being burned, or whether I am killed by having, whether I'm killed by being beheaded. Hoặc mình bị chết bởi thiêu đốt, hoặc là mình bị chết bởi chặt đầu. No matter what happens, I will never accept defeat from afflictions. Không biết là mình nó xảy ra chuyện gì, nhưng mà mình biết là mình không bao giờ khuất phục với lại ái dục, phiền não. I think, and we should start with small afflictions, you know. Thầy nghĩ là mình nên bắt đầu với lại cái phiền não nhỏ. It's just that we don't remember when these things happen. Chỉ có một cái là mình không nhớ được khi mà nó xảy ra. I think next time when you wish to get something, or when you, whatever afflictions, when you wish to retaliate against somebody, very small harm to you, maybe if you can remember this stanza. Nếu mà lần sau á, mà mình muốn có một cái gì đó, hoặc là mình ganh tị với một ai đó, thì mình cảm giác được là nó làm cho mình tổn hại cho mình rất là nhỏ. It will definitely help. Thì mình sẽ nhớ đến cái câu này.
và nó sẽ giúp mình rất nhiều. It will make you think. It will make you think. Nó sẽ làm cho mình phải suy nghĩ. Even though you will retaliate, even though you will follow your desire and whatever, but in your mind, you know, then this is wrong. Ngay cả khi mà mình vẫn chạy theo cái dục vọng của mình đi chăng nữa, thì mình vẫn biết được là nó sai. Because we're not aware of it most of the time. I'm not aware. Tại vì mình không có chánh niệm. Đa phần thầy cũng không có chánh niệm. And I waste so much time because of that. For small afflictions. Big afflictions, I understand. Okay, somebody killed my father, mother, maybe I get angry and I want to fight. These I kind of understand. But small afflictions, I don't even notice them and they waste my whole day. Đối với những cái phiền não lớn á, giống như là chuyện cha mẹ này kia, rồi thì thầy hiểu được. Còn đối với những cái phiền não nhỏ thì thầy thấy là nó làm cho mình phí đi cái ngày của mình. For me, these days, it's mostly food. Đối với thầy á, trong thời điểm này thì nó thường là thức ăn. I cook a lot. Tại vì thầy nấu rất là nhiều. Because I don't like what other people cook. Tại vì thầy không có thích thức ăn của người khác nấu. So every day, 1 hour, 2 hours in the kitchen, unnecessarily, because other people are also cooking. But I have to make something for myself, and I don't even realize what's happening. Tại vì mỗi ngày thầy dùng 1 tiếng 2 tiếng đồng hồ để nấu ăn cho thầy, nhưng mà trong khi đó thì cũng có người khác nấu nữa. Có nghĩa là có người khác nấu rồi mà thầy vẫn nấu, tại vì thầy không thích thức ăn của người khác nấu. Thì thầy thì thầy thấy được là nó không có unnecessary, là nó không có cần thiết. You know, or when I'm in a city and I'm with friends, sometimes we look for more than half an hour, 40 minutes for a good restaurant. We're walking. Cho nên khi mà thầy đi thì thầy chạy vòng phố thì thầy phải dùng hết cả 45 phút để mà tìm những cái nhà hàng ngon nào ngon. And it looks so normal, so innocent. Và thầy thấy nó rất là bình thường, nó rất là ngây thơ. I don't realize that affliction is eating away, my bodhicitta. Thầy không nhận diện được là phiền não nó đã ăn mòn cái bồ đề tâm của thầy. It's taking up all of my time. Và nó chiếm hữu hết thời gian của thầy. So how many like that in our life? Và có bao nhiêu điều như vậy trong cuộc sống của mình? Whether it is out of jealousy, arrogance, desire, anger, whatever. Cho dù nó là tâm ganh tị, tâm kiêu mạn, tâm tham lam hay là sân hận. Yes. So maybe we should, if we could remember these stanzas during those times, and if we could, let's say somebody cooks me like the boring food they make here sometimes. They just boil the cauliflower in water and they eat it.
Thì nếu mà mình có thể nhớ được tới cái câu này, đôi lúc ngay cả khi mà người ta chỉ luộc rau cải cho thầy, ở đây thì họ luộc bông cải á, bông cải trắng á, rồi họ chỉ ăn như vậy thôi. You know, they boil potato and just eat that. Mọi người có biết là họ chỉ luộc khoai lang tây rồi họ ăn vậy không? That's even when I say it, I get angry. Ngay cả khi thầy nhắc tới thôi, thầy cũng nổi sân nữa. So maybe next time when that happens, if I could remember these stanzas, and if just one evening I can let go and say, you know what, I eat that tasteless vegetable today. Thì nếu mà mình có khả năng mà để mình nhớ đến cái câu này, thì trong một buổi chiều nào đó mình sẽ quyết tâm để mà mình đi ngược lại với tâm phiền não của mình, và mình nói là mình sẽ ăn cái rau cải lạc lẽo này. It's a small victory. Và nó là một cái sự chiến thắng nhỏ nhoi. It's a small accomplishment of this stanza. Và nó là một cái sự thành tựu nhỏ nhoi của đối với cái câu này. Like that, you know, when you see a beggar and you feel like, oh, I should give 5 euro. No, okay. What is your money? Dollar? Kroner, yeah. You feel like 5 kroner is only 1 euro, right? Yeah. Okay. You feel like, 10 kroner, I should give 10 kroner. But then you think, oh no, that's too much. You know, and then you could remember this stanza. 10 kroner, and close your eyes and walk away. You win. Thì ví dụ như nếu mà một ngày nào đó mình gặp người ăn xin, rồi mình muốn cho 10 đồng kroner, thì nhưng mà trong tâm mình thì nó do dự, không? Rồi xong cái mình nhớ tới cái câu này, cái mình cố gắng, mình quyết tâm mình cho 10 đồng đó, rồi xong rồi mình nhắm mắt mình đi. Đó là một cái chiến thắng. These are the afflictions that we go through day to day because we have a very good life. Đó là những cái phiền não mà mình đối diện hàng ngày, tại vì mình có cuộc sống rất là hạnh phúc. We don't have afflictions like people in Syria or Yemen, where you know every day somebody could drop a bomb in your living room. You know, we don't have afflictions like that. Yeah. Mình không có những cái phiền não mà giống như ở bên Syria hay là Yemen mà hàng ngày họ có thể bị bom dội xuống đầu họ. But it's the same. Distraction is the same. Nhưng mà cái phiền não và cái sự phóng tâm nó giống nhau. One is extreme suffering, the other one is just such a good life. Good life. Một bên thì là một cái cực đoan khổ, một cái cực đoan, còn một bên thì là một cái cuộc sống nó sung túc hơn. And the both situation you feel like you have reasons to have these afflictions. Thì ngay cả hai bên đây chăng nữa, thì bên nào đi chăng nữa thì mình cũng có một cái lý do để mà mình có cái phiền não tồn tại. So yes, this type of stanza, I really hope that we can remember it again and again. Cho nên đối với cái câu này thì thầy mong là chúng mình có thể nhớ đến và nhớ đi nhớ lại câu này. Then the next stanza, now he's going towards the nature of the afflictions. Và cái câu kế là ngài nói đến cái bản chất của phiền não. Two stanzas together.
Two stanzas together, 45 and 46. Yes, we can say that, yeah. Because you feel like, oh, but affliction is so difficult. Ordinary enemy is easy to overcome, but affliction is almost impossible. Thì cái phiền não nó rất là khó, nó giống như là hoàn toàn không có thể vượt qua được. Còn đối với kẻ thù bình thường thì mình có thể vượt qua được. Còn phiền não nó hầu như hoàn toàn không thể vượt qua được. Shantideva says, that's true, but affliction, although it is very difficult to abandon, once you abandon it, it's not the same like getting rid of ordinary enemy. Thì Ngài Từ Thiên nói là đúng, phiền não nó rất là khó để từ bỏ nó, vứt bỏ nó, nhưng mà khi mà mình vứt bỏ được nó rồi á, nó không có giống như là mình vứt bỏ một kẻ thù. He says, "Tamal do yuni chung ni yul chen da do ne ching yong su ni nibate ne tene chir do nyamong dasul te dang drama is the first stanza." Kẻ địch khi bị thua rút lui tìm nơi ẩn, rồi khi phục hồi sức quay lại để phục thù. Quay lại để phục thù, what does it mean? When come back and it will not come back. Revenge. Okay. Come back and revenge. So he says, common foes, when driven from the state, retreat and base themselves in other lands and muster all their strength the better to return. But enemy afflictions are without such stratagems. He says, yes, common enemy may be easier to get rid of than affliction. Maybe. Most of the time it's not actually, but let's say maybe, let's say it's easier. But even though you get rid of them, let's say you fight for your country and you kick the enemy out of your country, let's say that. Thì Ngài Từ Thiên nói là kẻ thù á, thì mình có thể nói là có thể nó dễ dàng để mà mình đánh đuổi nó, nhưng mà thí dụ như là kẻ thù của một quốc gia đi, tại sao mình muốn đánh đuổi nó ra khỏi quốc gia của mình? Or let's say today you fight with somebody, somebody is always I don't know, your neighbor is trying to steal your land few centimeters every year, and you fight today and you win today, but neighbor is still there every day next to your house, and they're waiting to give revenge, take revenge, you understand? Thí dụ như là mình cãi lộn với lại người hàng xóm đối diện mình, tại vì họ chiếm đất của mình vài cm mỗi năm, cho nên hôm nay mình cãi với họ rồi mình thắng, thì mình thắng rồi nhưng mà họ vẫn sống đối diện với mình và họ vẫn ở đó, họ trực chờ để mà họ phục thù. Like on the road, you're driving in a car, and then you let's say somebody sort of overtakes you illegally, let's say. You get angry and you drive faster and you overtake that person. You feel like you have won, but
the person is still there behind you and they try to take revenge. Affliction is not like that. Once you overtake, once you get rid of it, it's not waiting somewhere to take revenge, he says. Thí dụ như là khi mà mình lái xe, mình lái trên đường á, thì có xe ngoài sau nó vượt qua mặt mình một cách phi pháp ha, ẩu á, nó qua mặt mình ẩu á, thì bắt đầu mình thấy mình bực bội lên, và mình muốn qua mặt nó lại. Khi mình qua mặt nó lại rồi thì mình cảm giác mà mình thắng, nhưng mà nó vẫn ở ngoài sau của mình, chiếc xe vẫn ngoài sau của mình, và nó cũng sẽ muốn qua mặt mình lại một lần nữa. Nhưng mà đối với phiền não thì nó không phải như vậy. Yeah. Affliction is not like that. Phiền não nó không phải như vậy. Once it is gone completely. Khi mà phiền não nó biến mất á, thì nó biến mất hoàn toàn. It's not waiting somewhere to take revenge. Nó không có chờ đợi ở một nơi nào đó để nó phục thù. Have you some people, they are sitting together in an aeroplane and they quietly fight for the elbow, there is this something where you can put your hand. Yeah. First person put it like this, and the other person is waiting. And as soon as the first person do this, people, do you understand what I'm saying? Giống như là trên máy bay vậy đó. Thường mình có cái gác tay để mà mình để tay mình lên để mà mình thư giãn á, thì nếu thường nó chỉ có một cái thôi. Hai người ngồi chung thì nó có một cái chính giữa, thì một người sử dụng nó thì người kia đâu mà sử dụng, cho nên thường là phải giành nhau. Thì người nào mà khi mà để tay lên vậy thì người kia là đặt bỏ chồng tay lên để mà gác tay lên. Thì cái cảm giác nó giống như vậy đó, giành giật như vậy. Yeah. So what Shantideva is saying is that although ordinary enemy is easy to hit back, but they don't vanish. They're still there, and they're going to take revenge. But affliction is difficult to hit back. But once you can destroy it, once you can kick it away, it's gone. Yeah. Cho nên Ngài Từ Thiên nói là đối với kẻ thù bình thường thì mình dễ để mà mình đánh với họ, mình giao chiến với họ, nhưng mà họ sẽ quay lại trả thù. Còn đối với phiền não ái dục thì nó rất là khó để mà mình đánh trúng nó, mình đánh chọi thẳng với nó. Nhưng mà khi mà mình đánh trúng được nó rồi thì nó sẽ không quay lại để báo thù nữa. You know what I do when I'm sitting with somebody who's like sitting like this, then I wait. And when they take their hand away, I show them that this is for both of us. And I take half of that arm resting place and I leave the half for him. Cho nên thầy đi máy bay thầy sẽ khi mà thầy ngồi kế một người bự con như vậy to con thì thầy sẽ làm như vậy nè. Khi mà người đó dở tay lên rồi gầm tay lại như vậy đó, thì thầy sẽ bỏ tay thầy lên trên cái cây mà gác á, nhưng mà thầy chỉ bỏ phân nửa thôi để mà thầy cho thấy là cái này là cho hai người chứ không phải cho một người. You have to watch your mind. It's funny. Mình phải theo dõi tâm mình, tại vì tâm mình nó rất là mắc cười. Yes. Now. What does Na has to say? She say because we was how to say thiệt thòi.
we was losing the benefit. So that's why when we have a chance to rest, we rest the whole arm. Rest. She's one of those people, I think. Chị giống như là nói chị thì giống như những người bình thường kia vậy đó. Yeah. 1 hour, if they take 1 hour, we take 1 hour back. Okay. All right. Then you cannot go to a bathroom. Và chị sẽ không có thể nào đi toilet được. When we go at most, they take at most, and when they lift their hand up, we take it back. Okay. Then, so he says the next stanza. Nyomo nyomo sharap miki pang thai le sar khang to tower khang to ne thane cha lo shen tal chamba mi verses. Nhân ái dục thì không. Khi nó bị đánh bại, nó chui vào trong tâm vốn yếu hèn của tôi và lẩn trốn nơi đó. Ái dục thật hèn hạ, vì chỉ có trí tuệ mới tiêu diệt nó thôi. Yeah. Miserable defilements scattered by the eye of wisdom. Where will you run? Where will you now run when driven from my mind? Hence would you return to do me harm. But oh, my mind is feeble. I am indolent. Then, now, Shantideva was, in the previous stanza, he said, ordinary enemy, you can hit them, you can sort of win from them, but they don't vanish. They're still there. You know, a new one will come, and they will wait to become stronger and come back and fight with you. But affliction is not like that. He said that, right? Hồi nãy thì Ngài Thiên nói là với kẻ thịt bình thường á, thì khi mà mình quánh với họ rồi đó, thua thì họ sẽ không có biến mất, mà họ sẽ rút lui ở một chỗ nào đó để rồi sẽ có kẻ địch mới nên trở lại để phục thù. Yeah. He says affliction. Once this affliction is abandoned by wisdom, phiền não của ái dục, khi mà phiền não ái dục được đánh bại bởi trí tuệ, through meditation, through practicing the ultimate reality, then when you abandon the affliction, bằng cách là thực hành thiền định hoặc là thực hành sự thật tuyệt đối, thì mình sẽ diệt trừ được phiền não. It's gone away from the mind now. It's gone. Và nó rời khỏi tâm nên bây giờ nó rời khỏi tâm và nó biến mất. And does it go somewhere and wait to become stronger? He says, no. You should. Where will it go from my mind? It will just vanish. It will just vanish. Nó có phải nó đi một nơi nào đó rồi nó chờ nó mạnh mẽ lên rồi nó quay lại hay không? Thì Ngài Từ Thiên nói là không, nó đi biến mất khỏi tâm mình. It cannot go somewhere, wait to become stronger and wait for me to become weaker and come back. It's gone. Nó không phải nó đi tới một nơi nào đó rồi nó chờ cho nó mạnh mẽ lên rồi nó chờ mình yếu rồi nó quay lại nó phục thù, mà nó hoàn toàn biến mất. Now the question is, okay,
But then what is this wisdom? You understand? The question is then, what is this wisdom, or what is this eye of wisdom that is going to destroy affliction? Cho nên bây giờ câu hỏi đặt ra là trí tuệ là gì? Cái gì là con mắt của trí tuệ? Then he explains the wisdom. This wisdom, or this eye of wisdom, is seeing the reality. Và Ngài giải thích là cái con mắt của trí tuệ này là con mắt mà có thể thấy được sự thật của thế gian. Seeing the reality when affliction is arising. Thấy được sự thật của thế gian là thấy được khi nào mà phiền não nó khởi lên. What is happening when we have affliction? What is happening when I'm so, let's say, completely attached to like a man or a woman or children or like that? What is happening at that time? Thì điều gì nó xảy ra nếu mà ví dụ như là mình bám víu vào một người nam hay người nữ, hay là với lại trẻ con, thì sorry. From the previous stanza, the last line I didn't explain, which says, meaning I'm just not diligent, that's all. Cái câu cuối của cái câu hồi nãy, câu trước á, thì nó nói đến là nó chỉ đơn thuần là nói là mình không có sự tinh tấn thôi. Thì thầy quên giải thích cái câu đó. Then the next stanza is now we're talking about what is the eye of wisdom, what does it see? And this is what it sees, he says. Và cái câu kế này á, thì nó nói đến là cái gì là con mắt của trí tuệ, thì con mắt trí tuệ nó thấy được cái gì? Stanza 47, defilements are not in the object, nor within the faculties, nor somewhere in between. And if not elsewhere, where is their abode? Whence they fear havoc on the world? They are simple mirages, so take heart, banish all your fear and strive to know their nature. Why suffer needlessly the pains of hell? Nó không ở ngoại cảnh, nó không nằm trong các căn, không ở giữa các căn hoặc bất cứ nơi khác. Vậy nó đến từ đâu khiến cho đời đảo điên? Nó chỉ là ảo ảnh. Hỡi tâm của tôi ơi, không nên sợ ái dục, hãy giải phóng nó đi. Hãy tu chứng trí tuệ, đừng để ái dục xô đẩy tôi vào địa ngục. Nyamon nam ni yunda min wanso la min parna min tele shena min kada kana dowa kunne jidin ni junda te jirning la chikpong she chum la paten teme ni to thala nyalso nam chi ne ba ches. So then what is happening when desire, for example, is arising, is that such a desire, such an affliction, it doesn't exist on the object. Thí dụ như một tâm phiền não nó khởi lên là tâm tham đắm, thì khi mà mình tham đắm á, cái tâm tham đắm đó nó không có nằm ở trên cái object, là cái, for example, cái đối tượng đó. Yeah. For example, let's say, I think this is the best example, like a desire between a man and a woman, So let's say there's a beautiful woman that I think, okay, she's very beautiful. Or there's a beautiful man that a woman thinks, he's very beautiful. Let's say that. Okay, now the object is the other person. Thí dụ như khi mà mình có tâm tham đắm vô một người nam hay người nữ đó rất là đẹp, hay là người nam đó rất là đẹp, thì cái object là cái đối tượng đó là người nam hay người nữ, nó gọi là đối tượng. Yeah. Let's say that. Then where is this desire right now that I'm feeling?
Is it outside on the object? No, it is not on the object. Thì cái tâm tham đắm đó bây giờ nó ở đâu? Nó ở bên ngoài, ở trên đối tượng đó. Không, nó không có ở trên đối tượng đó. Doesn't make sense. You feel it inside. Nobody else does. If it is on the object, everyone who is looking at the object should get desire. Tại vì mình cảm giác cái sự tham đắm nó bên trong, nhưng mà nó không có nó không có make sense. Nó không có lý, nó vô lý đi. Tại vì nếu mà cái sự tham đắm đó nó nằm ở trên đối tượng thì tất cả mọi người đều nhìn vô đối tượng đó, đều có cảm giác giống như mình. Yes. In the practice manual, the teacher says, if the desire is outside on the person, like a beautiful, like a man or a woman that you think is beautiful, then when an arhat look at this person, should also get the desire, but they don't. For them, it's just like a stone wall. Looking at them is same, no desire. Thì nếu mà tâm tham đắm đó nó ở trên đối tượng đó thì mình nhìn vào đối tượng đó mình có tâm tham đắm, thì các vị A La Hán khi các vị nhìn vào đối tượng đó thì các vị cũng phải có tâm tham đắm, nhưng mà đối với các vị A La Hán thì nó giống như là tường đá hay là cái gì đó, ngài không có những cái tâm tham đắm nó khởi ra. So this shows that the desire is not something outside. Đó là một lý do mà cho mình thấy được là cái tâm tham đắm nó không có nằm ở bên ngoài. So then is the desire on my eyes? Và tâm tham đắm nó nằm ở mắt của mình. Is this type of desire in my eyes? Hay là nó nằm trong mắt của mình? If it is, then everyone Rinpoche, internet connection loose. Can you repeat this again? Yes, my internet is not good. If the desire is in my eyes, then everyone I see, I should get attached the same way. Nếu mà cái tâm tham đắm nó nằm ở trong mắt của mình thì mình nhìn tất cả mọi người khác, mình đều có tâm tham đắm như vậy hết. But that's not the case. Nhưng mà nó không phải như vậy. Is the desire in between somewhere there? Liệu tâm tham đắm nó nằm ở giữa có khoảng đó? Okay, let's use example. Yeah, okay, this is good enough. Yeah, in between somewhere there. No, is it in between in between the object, this beautiful man or a woman, and your eyes? Is it somewhere in between? No, that doesn't make sense. Again. Liệu nó có nằm ở chính khoảng giữa đó, có nghĩa là nó nằm ở đối tượng người nam hay người nữ đó, đẹp đó và con mắt của mình. Liệu nó có cái tâm tham đắm nó nằm chính giữa đó? Không, tâm tham đắm nó không nằm ở chính giữa đó, tại vì nó rất là vô lý. Other than that, is it somewhere else? Hoặc là nó nằm ở nơi khác. Where is it? In your head, in your legs, in your hand? Nó nằm ở trong đầu mình, trong tay chân của mình. Some people will be like, oh, it's in my mind. Có những người họ sẽ nói là nó nằm ở trong tâm tôi. But where is this mind again? Và tâm này ở đâu? Is your mind on the object? You know, where is it? On the faculty or in between? Same analysis. Liệu tâm mình nó nằm ở trong căn của mình, cái nghĩa các căn của mình, hay là nó nằm ở phân giữa, hay là nó nằm ở trên đối tượng đó?
Or is the mind inside your body, outside your body, in like right in the middle of inside, outside on the skin? You cannot find. Hoặc là nó tâm nó nằm ở trong người mình, hay là nó nằm ở ngoài mình, hay là nó nằm trên lớp da của mình, thì nó không có, nó vô lý. So Shantideva says this is the reality when we have strong anger and strong desire that completely overpower us and controls us. But when you look at it, you actually don't find anywhere. Thì Ngài Từ Thiên nói là khi mà mình bị rất là mạnh, phiền não rất là mạnh, như là phiền não lớn, như là phiền não của tâm sân, phiền não của tâm tham, nó chiếm hữu mình, và mình không, khi mà mình tìm nó thì mình phân tích nó, thì mình không thấy nó tồn tại ở đâu. He says, where do they stay? Where are they existing that they harm all sentient beings? Thì Ngài đặt câu hỏi là nó nằm ở đâu, nó dựa vào đâu, nó ở đâu mà nó phát ra mà có thể nó làm tổn hại chúng sanh. Yeah. Yep. Dini Dunda, he says, this is like a illusion. Ngài nói nó giống như là một cái ảo ảnh. Nowhere to be found, but still functioning. Không tìm thấy được ở nơi nào, nhưng mà nó vẫn có cái sự hoạt động của nó. For example, when a magician creates an elephant with, 6 tusks. Khi mà ví dụ như là khi mà một người ảo thuật gia họ biến ra một con voi có 6 ngà. There is no elephant there. Nó không có một cái con voi nào hết. So there is no 6 tusks of that elephant. Và nó cũng không có 6 ngà của con voi đó. And we are, and so how would it look like when two people are fighting over how much each of this tusk can be sold for? Và bây giờ mình tưởng tượng nó như thế nào nếu mà hai người đều đánh nhau, giành nhau để mà bàn luận về mỗi cái ngà của con voi đó bán được giá bao nhiêu. This is the eye of the wisdom, seeing of what the wisdom sees. Đó là con mắt của trí tuệ, con mắt của trí tuệ có thể thấy được. So he says, Shantideva says, this is like an illusion. So let go of your fear. Don't be so afraid of it, and try to abandon it now that you know its reality. Ngài Từ Thiên nói là đừng có sợ hãi nó, bởi vì nó chỉ là ảo ảnh thôi, và mình hãy từ bỏ nó. Why do you let yourself suffer unnecessarily in the lower realms like hell realm? Tại sao mình để cho bản thân mình bị khổ sở ở những cái cõi thấp hơn, ví dụ như là cõi địa ngục? Because when you lose, when you let go, when you are defeated by afflictions, that's where you go. Tại vì khi mà mình đi thua cuộc á, mình bị nó thắng mình á, bởi phiền não của mình á, thì đó là nơi mà mình sẽ đến, đó là địa ngục. This is also a very important stanza. Và cái câu này rất là quan trọng. You should pray to really understand the meaning. Mình phải cầu nguyện để mà mình có thể
hiểu được ý nghĩa đó. And not just understand it, but really experience it. Không chỉ những hiểu nó mà mình phải cảm nhận nó được, có nghĩa là mình phải kinh nghiệm nó đó. Yes. Thế tờ năm xăm chỉ cái chế bài là bắt đầu bị chết tụi bé chăm, em ngắm mà nhìn em đã cái chỗ cái này bắt đầu khá là yes. Thường tư duy như vậy, nên cố sức tu hành, giữ trọn giới Bồ Tát, không tuân lời lương y, làm sao dứt được bệnh. This is how I should reflect and labor, that I might apply the precepts thus set forth. What invalids in need of medicine ignored their doctor's words and gained their health. So, after thinking on such teachings of the Buddha and the Bodhisattvas, from now on, I should diligently try to practice the discipline. Sau khi mà mình đã nhận được cái sự giáo huấn hay là được sự giảng dạy của các vị Phật và các vị Bồ Tát, thì mình phải tinh tấn để mà thực hành nó. The discipline, meditation, and wisdom. Trì giới, trì giới, thiền định và discipline, meditation and wisdom. Yeah. Và trí tuệ. These three are the three trainings of Buddha Dharma. Ba cái này là ba cái pháp rèn luyện của Đức Phật, đó là giới định tuệ. Because we want, what do we want? We want to get rid of affliction. Mình muốn cái gì? Mình muốn là có thể từ bỏ được phiền não. But the affliction you can only get rid of when you have wisdom. Phiền não mình chỉ có thể từ bỏ được khi mà mình có trí tuệ. And wisdom you can only have when you meditate. Và trí tuệ mình chỉ có thể đạt được khi mà mình thiền định. And you can only meditate when you are not distracted. Và mình chỉ có thể thiền định khi mà mình không có bị phân tâm. And you can only be undistracted when you are disciplined. Mình chỉ có thể tập trung được mà không bị phân tâm đó, là khi mà mình có giới, có kỷ luật. You know, so that's why, since you want the wisdom, you need meditation, and if you want the meditation, you need to be disciplined. So there is only three trainings of Buddha Dharma. Khi mà mình muốn có trí tuệ thì mình bắt buộc mình phải thiền định, mà mình muốn thiền định thì mình phải có cái sự kỷ luật. Thì nó chỉ có ba phương pháp này là phương pháp rèn luyện của Đức Phật. So from now on, contemplating on the downfalls of afflictions and nature of afflictions and so on, I will try to accomplish these trainings. Cho nên kể từ bây giờ, khi mà mình quán chiếu về cái sự phạm sơ xuất của phiền não, hay là muốn thoát khỏi phiền não, thì mình sẽ thực hành pháp của Phật từ bây giờ. Buddha is like the doctor. Đức Phật giống như là một vị thầy thuốc lương y. I am the patient. Và mình là một bệnh nhân. Affliction is the disease. Phiền não là một chứng bệnh.
Now, what patient gets better by not listening to the doctor? Thì làm sao có bệnh nhân có thể hết bệnh nếu mà không nghe lời của vị thầy thuốc? Nobody. Không có ai hết. You don't listen to the doctors, their advices, you get worse and worse and worse. Nếu mà mình không có nghe lời bác sĩ và lời khuyên của bác sĩ thì mình sẽ bị nặng và nặng hơn. These days maybe that's not true. Thời bây giờ thì có thể nó sẽ không đúng như vậy. These days the doctors, you're sick, oh, operation, cut it. You're sick, operation, cut it. They want to cut everything. Tại vì thời bây giờ khi mà mình bệnh thì mình nói là mình bệnh thì họ sẽ mổ mình và họ cắt, mổ mình thì cắt. But generally that's true, that if you don't listen to the physicians, the doctors who knows about health, who knows about disease, and you don't listen, then there's no way. Nhưng mà thường đó là nó là một sự thật, tại vì khi mà mình không có nghe lời của các vị bác sĩ thì mình sẽ bị bệnh thêm, nặng thêm. So this is the 4th chapter of Ways of Bodhisattva. Và nó là đó là chương 4 của nhập Bồ Tát Hạnh. Next one, the next chapter is kind of like the continuity of this chapter, sort of, you know. Và chương kế là giống như là cái chương tiếp tục của cái chương này vậy đó. Nó sẽ là sự tiếp tục của nói tiếp của chương này, là chương 5 á. So the previous chapter he said, be careful, you know, don't get defeated by afflictions, try to generate courage that you can defeat afflictions and so on. Thì chương 4 á, Ngài nói đến là mình phải cẩn trọng, mình phải can you repeat it again? We must be careful. Mình phải cẩn trọng nhé. These are the afflictions. Đây là những phiền não. Do not get overpowered by them all the time. Và mình đừng để nó chiếm đoạt mình, chiếm hữu mình, lúc nào cũng chiếm hữu mình hết. You should generate courage to defeat them. Mình phải có tâm courage. Sometimes I forgot. Có tâm can đảm, tâm đừng có dũng khí để mà mình có thể vượt qua được tâm phiền não. Now, this chapter is Sheshin. They translate as a vigilant introspection or vigilance. Some people translate. Thì bây giờ chương 5 thì có người họ dịch là tỉnh giác. Meaning being aware of what is happening with your mind. Nghĩa là mình phải có tâm chánh niệm với những gì đang xảy ra trong tâm mình. Being aware of what is happening with your body and speech and mind. Và mình phải có tâm chánh niệm với thân khẩu ý của mình. So, laba sungar de bay rab de dimne sem sung de sungar majina laba sungar yom news. The first stanza. Yeah, câu đầu. Okay. Ai giữ giới Bồ Tát phải giữ gìn tâm ý, nếu không duy trì bất cứ giới luật nào. Yeah. Those who wish to keep their trainings must with perfect self-possessing guard their minds
Without this guard upon the mind, the trainings cannot be preserved. So, in the last stanza of the previous chapter, he says, knowing this, thinking like this, one should be diligent and try to practice the trainings. Trong cái chương cuối á, thì Ngài nói là khi mà mình nghĩ tới như vậy á, thì mình sẽ trở nên tinh tấn. Có nghĩa là mình nghĩ tới những cái phần của chương cuối á, thì mình trở nên tinh tấn trong cái sự tu tập của mình. Yeah. So now this stanza starts from there, saying, those who wish to train in the three trainings of discipline, meditation, and wisdom, first thing they need to do is to protect their mind. Thì trong cái câu đầu tiên mình mở đầu của chương này á, thì những ai mà muốn thực hành tu tập á, và sự rèn luyện của ba pháp, có nghĩa là giới định tuệ á, thì cái việc đầu tiên á, là phải bảo vệ tâm của họ. He says it's not easy. Và Ngài nói là nó không có dễ dàng. So rabdu dim meaning dim. Dim is more like gathering your strength, you know, protect the mind by gathering all your strength. Có nghĩa là mình hội tụ lại tất cả sức lực của mình á, mình dồn tất cả khả năng của mình lại để mà mình bảo vệ tâm mình. Because if you do not protect the mind, you cannot protect your discipline, meditation, wisdom will not happen. Tại vì nếu mà mình không thể nào bảo vệ tâm mình đó, thì mình sẽ không bảo vệ được giới, mình không bảo vệ được sự thiền định, và mình sẽ không có được trí tuệ. Xem chỉ long bồi yên tàng về nằm bên nếp bát bát long chỉ mà tu nhiều vậy, đến là đến niệm mê. Wondering where it will, the elephant of mind will bring us down to torment in the hell of unrelenting pain. No worldly beast, however wild and crazed, could bring upon us such calamities. The second stanza. Voi điên tuy gây hại, nhưng không thể nào bằng con voi tâm phóng dật mang đến bao tai ương. He says, mind is like a elephant. Ngài nói là tâm nó giống như là một con voi vậy. You need to train it. You need to control it. Mình phải rèn nó, mình phải control, điều khiển nó. Because it's too strong. Tại vì nó rất là mạnh. How strong? He says, this type of elephant can push you into the deepest of hell. Nó mạnh tới mức độ mà nó mạnh như thế nào? Nó mạnh tới mức độ là nó có thể đẩy mình xuống tới tận cùng của địa ngục. Even a real crazy elephant cannot harm you like that. Ngay cả con voi bị khùng, bị điên đi chăng nữa, nó cũng không có thể nào làm điều đó với mình. Maybe it can destroy your house, and probably maybe it can crush your skull, but it cannot throw you into hell realms. Nó có thể phá hủy nhà của mình, hoặc là nó có thể giẫm đạp làm nát sọ của mình, nhưng mà nó không thể nào đẩy mình xuống địa ngục được. Or maybe also destroy your car. Nó cũng có thể phá hủy xe của mình.
So then the next stanza is following that same logic. If with mindfulness's rope, the elephant of mind is tethered all around, our fears will come to nothing. Every virtue drop into our hands. Câu kế thì nó cũng giống như nó cũng tiếp nói cái sự hợp lý đó, là luôn dùng thần chánh niệm cột chặt voi tâm điên, thì tai ương biến mất, phước lành hiện đến liền. It's too big. Nó bự quá. What does Nya say again? She says, how to say it? Yeah, in a way you sell for when you get bigger. Huh? In a way to sell for when you get bigger. That's good. So previously he gave example that mind is like elephant, right? So then obvious question is, what do I do then? How do I, tame the mind? And then the question is, how do you tame an elephant? You bind the elephant, you chain the elephant, to the ground. You chain the elephant from the left side, from the right side. If the elephant is crazy, untamed, so you try to chain it from all sides so it cannot go anywhere. Câu trước Ngài ví dụ tâm như con voi, thì câu hỏi đặt ra là làm sao để mà mình điều phục tâm, làm sao để mình điều phục con voi đó. Thì đối với con voi á, thì mình dùng dây thừng, mình dùng dây xích để mà mình cột, mình buộc nó lại bằng đất. Nếu mà con voi nó bên phải, nó giận dữ thì mình cột nó bên phải, bên trái thì giận dữ thì mình cột nó bên trái. Thì đối với tâm cũng vậy, mình dùng thần chánh niệm để mà mình dùng tâm chánh niệm để mà mình cột chặt cái tâm của mình lại. So then you bind this elephant of mind with the rope of mindfulness. Cho nên mình cột tâm voi này với lại dây thừng của chánh niệm. Rope of awareness. Thừng của tỉnh thức. Which means you just watch it all the time. Nghĩa là mình luôn luôn mình theo dõi nó, lúc nào cũng theo dõi nó. You're watching your mind. Mình theo dõi tâm mình. Then all the fear will be gone, he says. Và tất cả sự sợ hãi nó sẽ biến mất. Because when you're watching the mind, then you have the option to stop the mind from doing wrong things. Tại vì khi mà mình theo dõi tâm mình á, thì mình sẽ có thể ngăn ngừa hay là mình chặn đứng được tâm mình nó làm những cái việc sai trái. And you have the option to do the right thing. Và mình có sự chọn lựa để mà mình làm những cái việc đúng đắn. Accumulate merit. Tích lũy phước báo. All the merit you will get within the reach of your hand. Thì mình có thể lấy được phước báo từ trong, mình có thể tích lũy được phước báo từ trong lòng bàn tay của mình, trong tầm tay của mình.
xem trên nhà về sung mà tao chém mất để chính symbol nằm xem để chiếc bút tắc bay thì đã tham dự tắc vào được xem để chiếc bút tul vào thì đã tham dự tul vào được. The next two stanzas go together. Điều phục được tâm ý là điều phục tất cả sư tử, voi, gấu, rắn và tất cả kẻ thù cùng lính canh địa ngục, quỷ, già so, la sát đều bị trói tất cả. Tigers, lions, elephants, and bears, snakes, and every hostile foe, those who guard the prisoners in hell, ghosts and ghouls, and every evil wraith. By simple binding of this mind alone, all these things are likewise bound. By simple taming of this mind alone, all these things are likewise tamed. When you tame your mind, not only that you can destroy affliction, but you also destroy all the enemies, he says. Khi mà mình điều phục tâm mình á, không những chỉ là mình có thể tiêu diệt được phiền não, mà mình có thể tiêu diệt được tất cả kẻ thù. The single luncheon days, yes, all these usually hostile, dangerous, wild animals like tigers and lions and so on, poisonous snakes. Not only that, even the guards of hell realm, different ghosts or whatever harmful beings in this world, they are usually very difficult and they harm us, but they do not harm someone who has tamed their mind. They cannot harm such a person. Thì tất cả thú dữ giống như là cọp, voi, gấu hoặc là rắn độc, hay là lính gác của địa ngục, hay là những loại quỷ, ma quỷ, hoặc là những chúng sanh ác độc làm hại đến con người, thì khi mà mình điều phục được tâm mình á, thì những chúng sanh này không có thể nào làm tổn hại được những người có thể điều phục được tâm. So he says, when you defeat your own mind, you defeat all of this. Cho nên Ngài nói là khi mà mình đánh thắng được tâm mình á, mình chiến thắng được tâm mình á, là mình chiến thắng được tất cả mọi thứ. Of course, it doesn't mean that once you meditate and you defeat your own afflictions, your own mind, then everybody will give you like strawberries and stuff in your mouth. Nó không có nghĩa là khi mà mình ngồi xuống mình thiền định mà mình chiến thắng được phiền não của mình, rồi tất cả mọi người sẽ hoan hô mình, rồi họ cho mình trái dâu trong miệng mình, họ đút trái dâu vô miệng mình để mình Yeah. Okay, let me not say more. It means that they might still harm you. They might still try to harm you. Nó có nghĩa là họ vẫn có thể, họ sẽ làm tổn hại đến mình. But you have no mental problem, no mental pain, no worry. Nhưng mà mình không còn cái vấn đề về những cái cảm xúc đau khổ nữa. Complete peace. Mình hoàn toàn được an lạc.
And of course, many times it really happens that because you tame your mind, anybody who come in contact with you also get very calm and peaceful when they're in front of you. Thường là khi mà mình điều phục được tâm mình rồi á, thì những người đến và họ có sự tiếp xúc với mình á, thì họ cũng cảm giác được cái sự an lạc đó. We have many accounts of like that. Mình có rất là nhiều ví dụ sống, bằng chứng sống như vậy. People who wants to harm Buddha or these great masters, they're very angry, but then they see the face and they immediately they forget their anger. Có những người họ muốn tổn hại đến Đức Phật hoặc là những vị đạo sư lỗi lạc, nhưng mà khi mà họ thấy được cái diện mạo của các vị á, thì họ tự nhiên họ lập tức được an lạc và họ quên đi cái tâm sân hận của họ. Wild animals also behave like like a rabbit in front of them. Thì đối với những súc sanh mà thú rừng á, thì nó khi mà nó gặp các vị đó thì nó cũng đối xử giống như là một con thỏ ở trước các vị. This is also possible. Và những cái này nó không có thể đều có thể xảy ra. And the great Ngulchu Thome was, I think I said this before to you guys, but anyway, when the great Ngulchu Thome was giving let me make it simple. There is a Tibetan master called Ngulchu Thome. Có vị đạo sư Tây Tạng gọi là Ngulchu Thome. I mean, there was. Thầy nói là trước đây. So he is meditating in a in a place called Ngulchu. Thì ngài thiền định ở một nơi gọi là Ngulchu. And their village gets attacked by other village people. Và những người trong làng đó bị tấn công bởi làng khác. They're coming with hundreds of horsemen with sword and spear and bow and arrow. Thì họ đến với khoảng 100 chiến mã với lại gươm giáo và cung tên. So all the old people and children of the village, Ngulchu Thome keeps in front of himself and he tells all the young people to run away. All the old and children who cannot run, he says, sit in front of me, and he starts giving teaching to them. Thì ngài Ngulchu Thome nói với lại tất cả những người trẻ có thể chạy được thì họ chạy đi. Còn những người mà trẻ thơ với lại những người già yếu không có thể chạy được thì hãy ngồi trước ngài và ngài bắt đầu truyền giải pháp cho họ. Then the enemy, they're coming on their horse, riding horse, and they see there is a lot of people there, and they come directly to where Ngulchu Thome is teaching. As they see his face, when they're coming closer, their anger is gone and they become completely peaceful. And when they reach right in front of Ngulchu Thome, they jump from the horse, throw their weapon, and make prostration. Thì khi mà những chiến mã đang tiến tới ngài, thì khi mà từ xa đó họ nhìn họ thấy được ngài thì từ cái họ cảm giác được cái sự an lạc và họ quên hẳn đi cái sự sân hận của họ, và khi mà họ tới gần ngài luôn rồi đó, tới sát ngài thì họ nhảy xuống từ ngựa của họ và họ giục tất cả gươm giáo rồi họ đảnh lễ ngài.
Yes. These things are also possible, it seems, when you have tamed your mind. Và những cái này đều có thể xảy ra nếu mà mình có thể điều phục được tâm mình. Also, when you tame your mind, you do not accumulate negative karma. Và khi mà mình điều phục được tâm mình rồi á, mình không có tích lũy nghiệp bất thiện. When there is no more negative karma, there will be no more harms. Khi mà mình không có tích lũy nghiệp bất thiện á, thì mình sẽ không có bị tổn hại nữa. Next stanza. Phật đã tuyên bố rằng hiểm họa và lo sợ với khổ đau vô tận đều do tâm phát sinh. For all anxiety and fear and pain in boundless quantity, their source and wellspring is the mind itself, he who spoke the truth declared. Remember, Yeah. you don't want to take pause? I mean, you don't want to take a break? Okay, let's take break. Because people are getting tired now, I think. 5 minutes. Yeah. 5 minutes? Yes. Okay. One stanza, then we go. Then we ask questions. Now was asking because is there a way we can train our mind to recognize mình nhận diện được phiền não không? Train our mind to recognize defilement, affliction, and overcome the affliction. Is there a way to train the mind so that we can recognize the affliction and overcome the affliction? All the teachings of Buddha is for that. Tất cả lời giáo huấn của Đức Phật, pháp của Đức Phật là để làm điều đó. But specifically, nhưng mà để mà đặc biệt về vấn đề đó, this chapter is especially good for that. Thì chương này đặc biệt là tốt cho phần đó. Because usual answer will be yes, practice shamatha and vipassana. Tại vì thường cái câu trả lời thường đó là hãy tu tập thiền chỉ và thiền quán. And maybe it works. Có thể nó là như vậy đối với mình. But I feel like it works during the time of meditation. Nhưng mà thầy đối với thầy thì thầy cảm giác là nó chỉ xảy ra khi mà trong cái khoảng thời gian mình thiền định đó. For ordinary people I'm talking about. Cho người bình thường á, thầy nói cho bình thường. Of course, when you master shamatha and vipassana, then you become enlightened. Đương nhiên nếu mà mình có thể master là mình thuần thục chỉ quán rồi thì mình sẽ trở thành giác ngộ. But giác ngộ. Yeah. But for ordinary people, we have to first cho người bình thường đó, thì mình phải tập trung vào during meditation, during practice, it seems like we are well behaved. Tại vì khi mà đối với khoảng thời gian mà mình tu tập hoặc là mình thiền định đó, thì mình có một cái ứng xử tốt, một cái hành xử tốt. But in post meditation, we feel like
we don't need to be careful now. Nhưng mà trong cái sự thiền hành á, hay là đi đứng nằm ngồi á, thì mình thấy là mình không có cần phải điều đó. When the truth is, most of the bad things we do is during post meditation. We don't do bad things during meditation. Tại vì thường á, là mình sẽ không làm những cái việc việc xấu khi mà mình ngồi thiền, nhưng mà khi mình đi đứng nằm ngồi á, mình thiền hành đồ này kia đó, thì thường là những cái việc xấu mình thường làm ở trong cái sự đi đứng nằm ngồi. So Shantideva says, watch the mind. Whatever you do, wherever you go, just watch your own mind. Cho nên Ngài Từ Thiên nói là hãy theo dõi tâm mình. Hãy cho dù mình làm bất cứ việc nào, mình đi đứng nằm ngồi, mình cứ theo dõi tâm mình. Especially when you are when you know that something is going to generate affliction within you know, watch your mind. Đặc biệt là khi mà mình thấy được là cái gì đó nó làm cho mình sinh ra tâm phiền não á, thì mình đặc biệt là mình theo dõi tâm mình ở lúc đó. And then when anger arises, you see that. When desire arises, you see that. When jealousy arises, you will see that. Và khi mà tâm sân nó sinh khởi thì mình sẽ thấy được nó, và tâm tham nó sinh khởi mình sẽ thấy được nó, và tâm ghen ghét sinh khởi thì mình cũng thấy được nó. Then you can do something about it. Và sau đó mình sẽ làm được một cái gì đó, mình sẽ làm được điều gì đó đối với nó. So then you ask, is there any practice through which we can watch the mind and get rid of afflictions, you know? Of course, like I said from the beginning, you can do samatha, you can do vipassana. These are all for that, you know. But you should also be careful during non-meditation time too. Thì câu hỏi đặt ra là nãy câu hỏi đặt ra là có cái phương pháp tu tập nào để mình có thể theo dõi tâm mình, thì hồi nãy thầy có nói là thiền chỉ quán là có thể làm được điều đó, nhưng mà mình cũng phải cần cẩn thận với tâm mình khi mà mình không có hành thiền. Khi mà trong thời gian mình không hành thiền á, mình phải cẩn thận theo dõi tâm mình ở khoảng thời gian đó. Yeah. How to watch the mind? Watch the mind. Và làm sao để theo dõi tâm thì cứ theo dõi tâm. Just ask question to yourself, what is this mind doing? What is this mind doing? Again and again. Thì mình cứ đặt câu hỏi trong tâm mình là tâm này nó đang làm gì, tâm này nó đang làm gì, tâm này nó đang làm gì. Yeah. Okay. Yeah. Any more questions? Yeah, we have a question. What is the difference between bodhicitta and compassion? Compassion is just okay. Compassion is wanting to help others. Từ bi là tâm muốn. Câu hỏi là sự khác biệt giữa từ bi và bồ đề tâm. Thì từ bi là cái tâm muốn giúp đỡ người khác, chúng sinh khác. Compassion is natural, let's say, emotion.
Từ bi là một cái cảm xúc tự nhiên. Meaning anybody can have that. Nghĩa là tất cả mọi người đều có thể có nó hết. You don't have to learn it. Mình không cần phải học để mà có nó. Bodhicitta is a very specific type of bodhicitta is the practice of compassion, and it's very specific, and this you have to learn. It's not natural. Bồ đề tâm là một cái phương pháp thực hành của từ bi, nhưng mà nó rất là chuyên về một khía cạnh, cho nên mình phải học để mà mình mới có thể thực hành được. Bodhicitta is the vow. Bồ đề tâm nó là giới. To protect all beings. Nó là nguyện để mà bảo vệ tất cả chúng sanh. So the difference is that everybody can have compassion, but not everybody has bodhicitta if you haven't taken the vow to become Buddha for the sake of all beings. Sự khác biệt của bồ đề tâm và từ bi là tất cả mọi người đều có thể có có từ bi, nhưng mà tất cả mọi người không nhất thiết là sẽ không có bồ đề tâm nếu mà họ không có nhận giới để mà nguyện là bảo vệ tất cả chúng sanh. All right. Yeah. Từ bi cũng có sẵn, có nhiều đấy. Yeah, the compassion everyone has is just those who have more and those who have less compassion. But bodhicitta have to be into practice to have it. To have practice. Yeah. Yes, but there are different ways of practicing bodhicitta. Đúng là phải có sự tu tập, nhưng mà có rất là nhiều sự khác biệt của tu tập của Bồ Tát. You can give your body to a hungry tiger. Mình có thể cho bố thí thân này cho cọp đói. Or you can sit very nicely and just think, may all sentient beings become free from samsara, like that. Hoặc là mình chỉ ngồi yên một chỗ, một chỗ rất là quay nghiêng, rồi mình nghĩ là nguyện cho tất cả chúng sanh được thoát khỏi cõi sanh tử luân hồi. Never having to give even one finger to a tiger. Và không bao giờ phải cho ngay cả dù một cái ngón tay cho con cọp. Both good practice. Hai cái đều là tốt hết. Hai cái sự tu tập tụi đó đều là tốt hết. Same like compassion. Thì cũng giống như tâm từ bi cũng vậy. You can have compassion to others without physically doing anything. Mình có thể có từ bi với người khác, với chúng sanh khác, mà không cần phải thật sự phải làm một điều gì đó. You can have compassion and give 1 krona to somebody. Hoặc là mình có thể có từ bi bằng cách là cho 1 đồng cho một ai đó. And you can have compassion and invite this homeless person to live in your house. Hoặc là mình có thể có từ bi là mình mời cái người vô gia cư đến nhà mình để ở. They are both same. There is no limit to how small and how big they can be, like that. Cả hai nó đều giống nhau, nó không có hạn chế giữa là nhỏ hay lớn. It's like this. It's like just finger ring, just rings in general, and a diamond ring.
Giống như là ví dụ như là một cái nhẫn và một cái nhẫn kim cương. Rings generally everyone can have. Thì nhẫn thì thường là ai cũng có thể có được hết. Diamond rings only those who have a lot of money to give. Và nhẫn kim cương thì chỉ có cho những người mà có rất là nhiều tiền để mà có thể sở hữu nó. Everyone can have compassion. Tất cả is only for those who have a lot of merit, who can understand Buddha Dharma Sangha, who can accept life after death, who can accept karma, who can, like that, who really wishes to be enlightened for the sake of all beings. Tất cả mọi người đều có tâm từ bi, nhưng mà đối với Bồ Đề Tâm thì giống như là chỉ dành cho những ai hiểu được Phật Pháp Tăng, chấp nhận được tái sinh kiếp sau và nhân quả. When people don't think about that distinction, that bodhicitta is a vow of compassion. It's still compassion, but it's a vow. They don't think about that. Then they call everybody bodhisattva. That's not good. Tại vì nếu mà mình không có thấy được sự khác biệt giữa hai cái đó, thì mình sẽ không thấy được là Bồ Đề Tâm nó là một cái giới biệt, thì mình sẽ bắt đầu mình gọi tất cả mọi người đều là Bồ Tát hết. Anybody who has compassion, like Nelson Mandela or Jesus or whoever, they say, oh, he's a great bodhisattva. That's very wrong. Thì họ sẽ thấy được là họ sẽ cảm giác được là họ cho là những ai có tâm từ bi giống như là Nelson Mandela hay là Đức Chúa Trời, Chúa Giêsu đều là những vị Bồ Tát vĩ đại á, thì cái đó là sai. Of course, it's not a disrespect to them. They are great people, but they are not bodhisattva. That's simple like that. Đương nhiên những người đó họ là những người đại nhân, những người lớn, những người vượt trội hơn người thường á, rồi nhưng mà họ không phải là những vị Bồ Tát. Golden ring, it's very good, but it's not diamond. Nhẫn vàng nó rất là tốt, nhưng mà nó không phải là kim cương. Any other question? That's good. Những câu hỏi nào khác không? Was that from Sung? Thầy hỏi cái câu đó phải là từ chị Sung không? Không, của Vy. No, it was from Lin. Okay. All right. These days I am teaching history of Buddha Dharma. Những ngày này thì thầy đang giảng dạy về lịch sử của Phật giáo. Would be nice if you guys also listen to that. I don't know how to do that now. Nó sẽ tuyệt vời nếu mà mọi người có thể nghe được cái đó, nhưng mà thầy không biết là làm sao để nghe. I will translate, but I don't know when. If you send us the video, and then we take time to translate this, because we have at the moment we have 3 different to translate your teaching, plus the teaching of His Holiness the 42nd Sakatrising, because we still need to translate his teaching for us to understand. Which one? The complete part 4. For you too. Yeah, for us too. Yeah. Why you two need translation? Because the way His Holiness using the language and his accent
It's very difficult to recognize. You don't have the book? We have the book. Oh, okay. But to make it more clear and smooth, we have to be translated. Especially Ling don't understand anything. Okay. That's why. Then that's good. You do this afterwards, the history of Buddha Dharma. Yeah. When we have time, we request the video again. Yeah. Because I believe Rebecca only put it on the YouTube for a certain time. Yes, we only put it for 1 month each video. That's true. Yeah. Good. Tại vì thầy đang giảng về lịch sử của Phật giáo thì thầy chỉ để lên trên đó có 1 tháng thôi, mà tụi em bây giờ phải dịch cái của thầy đang giảng và dịch thêm bộ luận của tụi em đang theo nữa, cho nên chưa có thời gian để dịch. Thì thầy nói có thỉnh thầy là tới đó thầy gửi stream lại ra còn 20 giới Bồ Tát chưa dịch. Oh yeah, and the 20 verses of Bodhisattvacharyavatara I haven't translated. Oh, okay. I finished watching it, but I haven't got time to translate it. No problem. He has time to sleep, Ramajela. Yeah. Yeah. Can you make subtitles? Subtitle? I am not sure. I don't know how to do it. Okay. Maybe we will talk about it. Okay, later. Yeah, we see it on YouTube, and then the guy on YouTube, and then we try it. Yeah. All right. Now this stanza. Why is it so? We just read the stanza before the break, right? Stanza number 6. Number 6, yeah. So then why is it so that by taming the mind, you tame all beings, you tame all harmful enemies? Why is it so? He says, because the Buddha said that all the fear in this world, all the suffering in this world comes from your own mind, not from other people, not from tiger, not from lion, not from snake, but it's come from your own mind. So then it's, you go to the real cause of the suffering, and you destroy that cause by taming the mind. Then there is no suffering. Thì như lần trước Ngài đã nhắc đến là lý do tại sao mà khi mà mình điều phục được tâm mình thì mình điều phục được tất cả kẻ thù, điều phục được sư tử, cọp, voi, rắn, vân vân. Tại vì Đức Phật nói là tại vì tất cả phiền não nó từ tâm mình sinh ra, và khi mà mình điều phục được tâm mình thì là mình đi vào được cái nhân, mình diệt được cái nhân của sự khổ. Cho nên khi mà mình diệt được cái nhân của khổ thì mình điều phục được tâm mình, thì là mình diệt được cái nhân của khổ, thì không có chúng sanh nào nó có thể hãm hại mình hết. 샘전야외 천천남 수식기네 최디 자사시 수이지 마소다 찔리중 대다대다 탐제전 디스멤버 투베존 디더직된 순본나 심니직 바샹감메. The next two stanza go together. Hình cụ trong địa ngục do ai tạo tác nên sắc nóng quả ngục, nữ nhân kia từ đâu? Phật dạy rằng tất cả do ác tâm biến ra, bởi thế trong 3 cõi tâm mình đáng sợ nhất. The hellish instruments to torture living beings. Who invented them for such intent? Who has forged this burning iron ground? Hence, whence have all these demon women sprung? All are but the offspring of the sinful mind. This the mighty sage has said. Throughout the triple world, therefore, there is no greater bane than mind itself. Yeah.
Did you translate demon woman? No, we just translate as where's the woman come from. Okay. I think in some text it is not woman, it is fire. The Tibetan term mo is woman, me is fire. So the woman with fire? Just fire. Tại vì trong Tây Tạng thì có một số sách viết là không có dịch là nữ nhân mà dịch là lửa. Tại vì mô là nữ, ma là lửa. Anyway, these are the descriptions of the hell realm. Thì đây là cái sự miêu tả của cõi địa ngục. Now comes the really critical rational thinking of Mahayana. Thì đây là một cái cách suy nghĩ critical thinking of Mahayana. Yeah. Critical. You don't accept whatever is told. You think about it. Mình không có chấp nhận được những cái gì được giảng dạy, mà mình nghĩ mình tư duy về nó, về của Đại Thừa. Because Buddha said, in the hell realm there are for example places like Yangtze, reviving hell. Okay, there are types of hell realms where you're born and you see other being there and you get very angry or you get very afraid, and suddenly there is weapon in your hand and you fight, you want to fight, and you fight all the time, every day. You die and you wake up, and then you get angry, you fight again, you die, you wake up, like that. Có những cái địa ngục, cái cõi địa ngục này là khi mà mình được sanh vào cõi đó thì mình thấy được chúng sanh khác, bắt đầu tự nhiên tâm sân mình nổi lên. Khi mà tâm sân nổi lên thì mình sẽ có trong tay mình vũ khí để mà mình đánh với chúng sanh đó. Khi mình đánh với chúng sanh đó thì mình sẽ bị tổn thương, mình chết đi. Thì cái bắt đầu mình sẽ sống dậy, mình sẽ sống dậy rồi bắt đầu mình tiếp tục như vậy, mình đánh tiếp. Thì mình luôn luôn chết đi sống lại, chết đi sống lại trong địa ngục này. Yeah. Shantideva says, who made those weapons? Thì Ngài Từ Thiên nói là ai là người đã làm ra những vũ khí đó? For whom? Và vũ khí đó tạo nên cho ai? Yeah, that's good. The description of hell realm is burning hell, for example, is that the ground is made of metal and it is burning. So Shantideva says, who made this metal ground? There is no metal ground in the nature, you know. So who made this metal ground? Did the Lord of Death ask some people to come and construct a metal ground and I don't know, start it on fire and then bring hell beings? No. Trong sự giải thích của cõi địa ngục thì cõi địa ngục này được làm bằng sắt. Thì Ngài Từ Thiên nói là ai đã làm ra cái nền sắt này? Không lẽ là thần chết
Diêm Dương á, kêu những ai đó, những công nhân đến rồi làm đúc kết xây dựng lên cái nền sắt, rồi xong rồi bắt đầu đốt lửa đó cho nó cháy nóng lên cái nền sắt đó. And where did these women come from in the hell? Và những nữ nhân ở trong địa ngục này ở đâu đến? Now, this can be man. If you are a woman, then it can be a man. But if you are a man, then it becomes a woman. Tại vì khi mà nói đến nữ nhân á, nữ quỷ á, thì nếu mà mình là nam á, thì họ sẽ là nữ. Còn nếu mà mình là nữ thì họ sẽ là nam. But if you are lesbian, it is woman. If you are gay, again it's man. Nếu mà mình là lesbian là lái cái homo á, thì nó sẽ là nữ. Còn nếu mà mình là BD á, thì nó sẽ là nam. If you are bisexual, then it can be man, woman all together. Nếu mà mình hai hệ luôn á, thì đa hệ á, thì nó có thể là nam và nữ chung luôn. Yeah. You are so creative. Huh? You are so creative. I'm not creative. It's the truth. Em nói là Shantideva is saying, who put these people? So what is this? So okay, this is the teaching. Buddha says that there is a hell realm where when you have sexual misconduct, especially if you lose, if let's say if you were ordained and then you lose your vow without offering it back, you lose it because you, out of desire of a man or a woman, and then you don't purify that negative karma, then you will be born in a hell realm where you're being chased from behind and you're running, and you reach at the foot of a mountain. Is it a mountain or is it a tree? Anyway, you'd say that first. And it's a mountain, and then you sought your love on the top of the mountain, on the tree, and you climb up to the mountain. On the way you climb up the mountain, the weapon is, or the spears come up, go through your body. Exactly. Yeah. Đây là lời dạy của Đức Phật. Khi mà mình nếu mà mình là người tu sĩ á, mà mình phạm giới dâm á, rồi mình không có tịnh hóa cái nghiệp lực đó, thì khi mà mình chết xuống địa ngục á, thì mình sanh xuống cõi địa ngục á, thì mình bị đuổi bởi sau bởi một cái vật gì đó, có thể là con chó sói hay con gì đó nó đuổi mình. Mình chạy đến chân núi, thì ở trên đỉnh núi á, có một cái cây, thì mình sẽ thấy được cái người yêu của mình á, ở trên cây đó. Thì khi mà mình thấy được vậy, bắt đầu mình leo lên đỉnh núi, thì trên cái con đường mình leo lên á, thì gươm giáo rồi nó đâm xuyên thủng thân mình tiếp tục leo lên vậy. Yeah. And there they will hear the voice of their lover, you know. Và ở đó thì họ nghe được cái âm thanh, cái tiếng nói của người yêu họ. And they will even see them far away. Họ có thể thấy được người yêu họ ở từ xa. Thấy được. Shantideva says, who put them there? Ngài Từ Thiên nói là ai là người bỏ họ đó, bỏ người yêu của họ đó. You know, did somebody
thought, okay, so he's in hell. Let me bring this woman to here, you know, for him. Nobody did that. Ngài Từ Thiên nói là thí dụ như là thì tại vì cái người đó ở trong cái ở địa ngục đó, rồi xong rồi cho nên Ngài đem đến người yêu của họ đến nơi đó. Yeah. All of these happens because of negative karma. Tất cả những điều đó xảy ra đều là bởi nghiệp bất thiện sẽ nó đưa đến. All of these are reflections of unwholesome mind. Tất cả điều đó đều là sự phản diện của tâm bất thiện. Which is why in this whole world there is nothing more fearful than your own mind. Đó là lý do tại sao trong cả thế giới này không có cái nỗi sợ hãi nào đáng sợ hơn là tâm của mình. Because mind can bring all these to reality. Tại vì tâm của mình có thể đem tất cả mọi thứ trở nên thành một hiện tượng, thành sự thật. All right. Yeah. Now the next stanzas are very famous, and they are the unique explanation of what are the 6 paramitas according to Madhyamika tradition. Thì cái câu kế là cái câu rất là nổi tiếng của đối với truyền thống Trung Quán luận. Two stanzas together. Yeah. 갈대 저와 올 파르베 진베 파르 친네나 다동 도트 요능님 쪼바 지달 파르 친 도바 탐지 데지데 쪼고나 똥섬 진베 파르 친송도 대대된 있습니까? Nếu bố thí cao cả đạt được nhờ xóa nghèo, chẳng lẽ Phật sư kia không đạt hạnh bố thí vì thế gian vẫn nghèo? Bởi vậy tâm bố thí cả tài sản công đức là bố thí rốt ráo, Phật xuất từ nội tâm. If transcendent giving is to dissipate the poverty of beings, in what way, since the poor are always with us, have former Buddhas practiced it? Transcendent giving, so the teachings say, consists in the intention to bestow on every being all one owns, together with the fruits of such a gift. It is indeed a matter of the mind itself. Yeah. Now, in the previous stanza, he shows us how dangerous the mind can be. Ở câu trước thì Ngài nói là cái tâm nó đáng sợ như thế nào. Now he shows how wonderful the mind can be also. Bây giờ Ngài sẽ nói là tâm có thể tuyệt vời như thế nào. So just as the mind can be hell realm, giống như tâm có thể như là cõi địa ngục, or the hell realm can be in our mind. hoặc là cõi địa ngục nó có thể nằm trong tâm mình. The 6 paramitas are also our mind. Lục đạo ba la mật thì nó cũng là tâm mình. So he says, what does paramita means? Thì Ngài nói là lục đạo ba la mật nghĩa là gì? Does it mean that you remove all the poverty in this world? Nó có nghĩa là, liệu nó có nghĩa là mình sẽ làm cho tất cả chúng sanh trên thế giới này thoát nghèo? If that is true, then how did the Buddhas accomplish paramita of generosity? Because there are still many poor people.
Nếu mà nó là sự thật thì làm sao Đức Phật có thể đạt được cái hạnh bố thí? Tại vì hạnh bố thí, tại vì trong thế giới này cũng còn rất là nhiều người nghèo. So that cannot be. Và nó không thể xảy ra. So then paramita is not really physical act. Cho nên ba la mật nó không phải là hành động của physical, là hành Like động you của physically thực tướng. give something to others and remove their poverty. Sorry. That you physically or you tangibly give something to someone and remove their poverty. That's not generosity, paramita. Mình không phải là nó không phải là mình phải nhất thiết là mình phải hiện diện tướng ra để mà mình cho một người cái vật gì đó thì nó mới là ba la mật. So then what is it? He says, và nó là gì? Ngài nói là having the mind of having a willingness to give everything to everyone. Có tâm muốn cho hết tất cả mọi thứ cho tất cả mọi người. All the merit and their results, everything that you are willing to give to all beings. Thì cho tất cả mọi thứ bao gồm kết quả và phước báo cho tất cả chúng sanh. That is the paramita of generosity. Và đó là đó là ba la mật của bố thí. And it is just the mind. Và nó chỉ là tâm. Yeah. You have questions? Mọi người có câu hỏi? Where's the mind? Who asked? Ai rồi? Sương asked. Sung asked. Oh, where is the mind? Where is the mind? Where does she think is the mind? Ask her, what do you think? Chị nghĩ là tâm nó nằm ở đâu? Tâm nó là gì? It's okay. Tại sao khổ kiếp từ đó giờ ý là muốn có đi ngồi mua nhà ý làm được tốt. Nga say mind is the thought. Thought is mind. No, but where is it? Nhưng mà nó nằm đâu? Nó nằm trong não. Nó nằm trong cái tưởng của mình. In our conception. Where is conception? Tư tưởng mình nằm đâu? It's like you asking the egg come first or the chicken come first. Not really. Conception is mind. Nó không phải vậy. Conception is mind, no? Tư tưởng là tâm. And if I ask which come first, mind or conception, let's say it's like chicken and egg, I just ask where are they? This one should be able to answer. Nếu mà thầy hỏi là tâm đến trước hay là tư tưởng đến trước thì chị có thể nói là nó giống như trứng với gà, nhưng mà thầy hỏi là nó ở đâu mà thì chị có thể trả lời được. Thì chị biết là tư tưởng mỗi lần tư tưởng mình nghĩ gì thì cái tâm mình đó xem cái tư tưởng mình nghĩ, cái tâm mình quyết định là cái con cơ thể mình nó đi theo, nghĩa là nó đi chung cả mình. When our concept thoughts thinks, then all my
start to think, and then our body start to follow the action. So yeah. Where is it? I don't ask what is it. I ask where is it. That's the Sung question. Where is the mind? Cái gì mà thầy hỏi nó nằm ở đâu? Inside our body. Good. Where inside the body? Nhưng mà in nó your nằm ở đâu? nose? Ở trong người mình. In the thoughts. Is the thought a body? Ý mình là cơ thể mình hả? Tư tưởng của mình. Conceptual. Is it a body? No, she said it's in the body, so I'm asking which part of the body. Tại vì hồi nãy chị nói là nó ở trong cơ thể của mình, thì thầy hỏi là nó nằm ở phần nào của cơ thể, thì chị nói là ý. In her brain. It's the brain. Yeah. Thì có thể là nó là mình dần nữa. Giống như chẳng hạn như là mình muốn cái gì mình muốn, nếu mình không muốn mình sẽ không làm. Thì cái muốn của mình từ đâu ra là từ cái ý nó ra. Giống như mình muốn qua đây ngày hôm nay thì mình sẽ. Yeah, chị đang giải thích nó là cái gì, thầy hỏi nó nằm ở đâu. Cái muốn, cái ý nó nằm trên cơ thể mình làm. Mắt thì cái từ tay, cái đầu. Mắt thì tay từ cái đầu mình đó. She say from the area in the head. Which area? Inside the head. Which part of the brain? Right side, left side, front, back, above, below? Ở trong não thì nó nằm ở bên phải, bên trái, trước, sau, bên trên, bên dưới. She don't know where it's come from, but she only knows when the function of the brain starts thinking, then we start to follow it by action. So when you die, there is no mind then. Nếu mà khi mình chết thì sẽ không có tâm nữa, đúng không? She don't know where's the mind gone. No. Because at that moment she have no thinking. When she's dead. Yeah, no thought. When she's dead, there are no thoughts. So when she's dead, there is no thought, then there is no mind. Yeah, is it what she's saying? Thì tại vì nói là khi mà mình chết, mình sẽ không còn suy nghĩ nữa. Thì khi không còn suy nghĩ thì sẽ không có tâm nữa. Vậy chị nói vậy không? No, she just say she don't know where it's gone. But now she say because I haven't dead yet, so I don't know. How does she know that mind is in the brain? Vậy làm sao chị biết được là tâm nó nằm ở trong não? I say mind is in my finger because it's painful. I don't like it. Giống như thầy thấy được là nó nằm trong tay này. Tại khi thầy đánh xuống thì nó đau, thì thầy không thích nó, thì tâm nó nằm trong tay. Or maybe it's in my stomach because it's empty. Then I think, oh, I should eat. Hoặc là nó nằm ở trong bao tử thầy, tại vì khi mà bao tử nó trống rỗng thì thấy đói bụng thì thầy muốn ăn. Or hoặc là now they say the mind is running around. Running around? That's good. That's very good. Mind running around. Nó rất là tốt. Mind has a shape. Tâm nó có tướng không? No shape. She say it's half. Half? Yeah. What is half? It's half. She say
she don't know whether it's have a form or not, but a shape or not. But when we angry, or expression outside, it turned out to be like that. And she don't know if it's correct or not. That is not mind, that is the face. Cái đó không phải là tâm, cái đó là mặt gì mà. Ý giống như là không biết phải nghĩ đúng là cái tâm không, nhưng mà lúc mình đang giận một người nào á thì con người của mình để điểm gì nó như vậy, thì nó có phải thể hiện từ cái tâm của mình ra cái con người của mình không, thì đó là cái tâm từ ra hay là thì lúc mình đang vui thì cái mặt mình nó khác, cái tâm mình đang giận cái mặt mình nó khác thì. She has a lot to say. Yeah, difficult to translate too. Okay. She say she don't know whether it's mind have shape or not, have form or not. But when she angry, her face is changing, because when she happy, the face is different, and when she angry, the face is different. So she's not sure there's a shape or form for the mind. Yes, but the face and the shape of the face is not mind. Cái khuôn mặt và cái tướng của khuôn mặt nó không phải là tâm. That is the maybe result of the mind, no? Đó là cái kết quả của tâm. Thì là cái tâm mình điều khiển cái bề ngoài của mình là thì biểu hiện ra. She say because the mind controls or expression. Still, that's not mind. Nhưng mà đó cũng phải tâm. Or would you say the angry expression is the brain because it controls the anger? Hoặc là mình có thể nói là chị nói có thể chị nói là cái sự sân hận nó the angry control the expression is the anger. The anger, angry expression. Do you think it is the brain? Because khi mà cái tâm sân hận nó khởi lên nó có biểu hiện của sự sân hận trên mặt chị á, thì chị nghĩ đó là tâm, đó là não hả? Không nghĩ là não mà nghĩ là cái ý của mình nó đang điều khiển mình. She don't think it's a brain, but it's the thoughts that control us. All right. This is something you should contemplate. Thì cái này là cái mà mình càng nên tư duy nhiều. Thì mình tư duy là những cái gì là mình không thích đó, là cái biểu hiện của mình nó ra, nên khi mình biết những cái đó mình không vui ý mình thì mình mới tư duy được. Ý thầy là tư duy là tâm nó nằm ở đâu á? Cái tâm nó nằm ở đâu? But before that, before where is the mind, you need to first kind of have some sort of understanding of what is mind. Trước khi mà mình muốn biết được tâm nằm ở đâu á, thì mình phải biết được là tâm là cái gì. She separated conceptualization and mind separately. Tại vì chị tách rời giữa hai cái tư tưởng và tâm, hai cái đó là khác biệt. So conceptualization is not mind. Cho nên tư tưởng nó không phải là tâm. Because it is the cause of the mind. Tại vì nó là nhân của tâm. So contemplate like that. If you say it is in the body, then which part of the body? Nếu mà mình nói là tâm nó nằm ở trong cơ thể này thì nó nằm ở phần nào của cơ thể? First of all, you think, does mind have shape? Đầu tiên là mình phải coi là tâm nó có tướng không? Có hình tướng không? If it doesn't have shape, how can it be inside the body? Tại vì nếu mà nó không có hình tướng thì làm sao nó nằm ở trong thân được? Tướng á. Tướng. Bề ngoài, cái tướng nè.
con người đứng hai tay hai chân. Thì tâm nó cũng phải có một cái tướng gì đó. Try to explain what is shape for xương. Sung should think about this. Does mind has a form like a table, wall, eyeballs? Does her mind has a form? Is it round? Is it flat? Does it have a shape? Yeah, tâm nó giống như nó có tướng giống như là bàn, ghế hay là trưng bày. Nó tròn hay là nó dẹp. Even water has shape. It changes a lot, but still it has some sort of shape. Ngay cả nước đây chăng nữa nó cũng có tướng. Tuy rằng nó thay đổi rất là nhiều nhưng mà nó vẫn có tướng. There's some sort of a form. Yeah. So then how can something that does not have form, how can be inside the body? Tại vì nếu mà cái gì đó nó không có tướng thì làm sao nó có thể ở trong thân được? Can it even have border like inside but not outside like that? Và nó có thể nào nó có giới hạn không? Có nghĩa là nó không ở trong bên trong mà nó cũng không ở bên ngoài. Ví dụ như vậy. Yes, think about this. Hãy suy nghĩ về điều đó. She say her head, the hair going to become gray. If she thinking too much. That's good. Phải nói tốt. First thing is to know what is mind. Việc đầu tiên là phải biết được tâm là gì. Mind is the experience. Tâm là một cái sự trải nghiệm. Happy, sad, all this. Hạnh phúc, buồn, tất cả những thứ đó. Mind is the thoughts. Tâm là ý. Mind, what is mind? Mind is devotion, mind is mind is compassion. All of these are parts of mind. Tâm là tín tâm, là từ bi, thì tất cả mọi thứ đó nó đều là một phần của tâm. Then now the question is, where is mind? Câu hỏi kế là tâm nó ở đâu? And also, as soon as we think where is mind, we make one big mistake. Và ngay lập tức khi mà mình nhận diện được, mình suy nghĩ tới là tâm nó ở đâu, thì mình đã mình đã sai lầm. We think that I have only one mind. Mình nghĩ là mình chỉ có một tâm thôi. But anger is not, but for example, but good thoughts, it's not the bad thoughts. Nhưng mà tâm thiện nó không phải là tâm ác. Bad thoughts are not the neutral thoughts. Tâm ác nó không phải là tâm không ác không thiện. So there are different types of mind. Cho nên nó có rất là nhiều tâm khác nhau. Sometimes the mind has thoughts. Cho nên đôi lúc tâm nó có sự suy nghĩ. Sometimes there is no thought. Đôi lúc nó không có suy nghĩ. Sometimes it experiences pain in the toe, like in our feet. Có đôi lúc nó cảm giác được là sự đau đớn ở trong ngón chân cái, ở trên bàn chân của mình. While you're experiencing pain in your feet, you can win 1,000,000 kroner lottery and you're also happy. Trong một lúc mình cảm giác được cái sự đau đớn ở chân mình, mà mình cũng có thể cảm giác hạnh phúc, thắng lô tô được
triệu đồng. The experience of pain is not the happiness of winning the lottery. Sự trải nghiệm của đau đớn của ngón chân nó không phải là sự trải nghiệm của hạnh phúc của thắng vé số, trúng vé số. Yes. So you don't have one mind, you have hundreds of different. Mình không có một tâm mà mình có cả trăm tâm khác nhau. You're seeing, you're hearing, you're feeling together all the time. Like feels like together anyway. Cái mà mình thấy, cái mình nghe, thì những cái đó nó hợp lại, nó đều là tâm. Now, when you say, where is the mind? Cho nên bây giờ mình hỏi là tâm nó nằm ở đâu? Since you now slowly have better understanding of what is mind, khi mà mình bắt đầu từ mình hiểu được là tâm nó là cái gì rồi, the way you think about where is mind, when you will think, you change a little bit now. Và cái cách mà mình suy nghĩ là tâm nó nằm ở đâu thì bây giờ bắt đầu nó thay đổi rồi. Before you were thinking like this one book, where is the book on the table? Like that, it's like a mind is like a one circle or something that is here or here, wherever. Now, you don't think like that. You think, oh, mind is hundreds of different experience. Trước đây giống như mình nghĩ tới cuốn sách, thì mình cuốn sách ở trên bàn, thì mình nghĩ tới tâm là một phần nhỏ, tròn nhỏ, nó nằm ở đây trên cơ thể. Nhưng mà bây giờ mình nghĩ lại nó khác rồi. Mình nghĩ là tâm nó là 100 cái sự kinh nghiệm khác nhau. That is good. Đó. Any other question? Có câu hỏi nào khác nữa? No. All right. What are you guys going to eat? Noodle, yeah. Mình ăn gì? Oh, nice. But I can start. You guys don't eat rice or bread? Mình không ăn bánh mì hay là ăn. You always eat noodle. We just have bread. No, we have baguette, Vietnamese baguette in the morning for breakfast. Nice. And then whenever not your teaching, we practice the 8 precept. We eat rice because it's fun for it lasts longer. Rice is better? For the 8 precept, because we don't eat afternoon. Yeah. So we need something that lasts longer. Okay. All right, then please dedicate the merit. Hồi hướng công đức. Nhờ công đức này nguyện cho chúng sanh vượt vào phiền não, chiến thắng nghiệp chướng, vượt thoát đồng đời, biến rộng luân hồi, thành đạo vinh tư. Nguyện cho Bồ Đề Tâm nơi nào chưa phát triển sẽ lại thành lạc pháp, nơi nào đã phát triển sẽ thành tựu không ngừng, không bao giờ có duyên. Không gian con chúng sanh con nguyện tu con ở lại su nạn khổ nạn khỏi thế gian. Kone kondo pelwar sho. Good, then enjoy your lunch and thank you. see you guys.